Địa phương này thì ngắm núi. Dần mà chút bây giờ nghỉ chút mình đi ăn đi. Cái này nó nói gì cái nước thôi. Cái nước là cái dầu. Qua rồi theo qua rồi. Vậy. Chặt nó mắc là rồi. Đi trở về. Ở cửa này Mình nay cũng không có gì, chỉ có núi thôi.